5 lỗi mà người thành công không bao giờ mắc phải. Lỗi đầu tiên đó là sự bao biện. Nếu các bạn dở thì cứ thừa nhận là bạn dở, chấm hết. Nếu bạn thất bại là vì bạn thất bại chứ không phải do bất cứ ai. Phương châm của tôi đó là tiên trách kỹ và hậu trách kỹ lần nữa, chứ không phải là tiên trách kỹ hậu trách nhân. Tất cả mọi thất bại của bạn sẽ đều là do bạn chứ không phải là bất kỳ ai cả. Dù cho họ tác động một cái gì đó lên trên con người của bạn, thì nếu chừng nào bạn còn cố gắng thì đó vẫn chưa gọi là thất bại. Bạn chỉ thất bại khi bạn cho phép mình dừng lại. Chừng nào bạn hiểu ra rằng mọi cái thất bại trong cuộc đời bạn là do bạn, thì lúc đó bạn mới ý thức được mình phải làm gì để mà trưởng thành, để đứng dậy và sẵn sàng cho thành công. Bao biện, đổ lỗi có thể làm bạn dễ chịu hơn, nhưng nó không giúp cho bữa ăn chiều của bạn được cải thiện. Nó cũng không giúp cho việc nếu bạn bị bệnh thì bạn sẽ được nằm ở bệnh viện hiện đại hơn. Nó cũng không giúp cho con cái của bạn được học trường học tiên tiến và an toàn hơn. Nói cách khác, những lời bao biện không giúp cải thiện cuộc sống của bạn. Lỗi thứ hai, thức dậy mà không biết mình phải làm gì. Cái này thì vô cùng phổ biến các bạn ạ. Nó như là một con thuyền ra khơi và bạn để mặc nó bị gió thổi, bị lũ cuốn, bị sóng đánh tới đâu thì hay tới đó. Nếu mà gió thổi con thuyền của bạn đến đảo Mộng Mơ thì tốt biết mấy. Đằng này nhiều khi xui, nó thổi con tàu của bạn như là tàu Titanic thì cả đám chết chìm. Nhớ nè các bạn, chúng ta sẽ chẳng làm được trò trống gì nếu chúng ta thức dậy mà chẳng rõ hôm nay chúng ta cần phải làm cái gì. Mỗi buổi chiều cuối ngày, bạn nên lấy điện thoại ra, soạn cho chính mình một cái tin nhắn bao gồm 3 công việc sẽ làm trong ngày mai và gửi cho chính mình. Mỗi ngày chỉ cần bạn hoàn thành 3 việc dự định này thôi thì con người bạn sẽ hoàn toàn thay đổi. Lỗi số 3, không chịu học. Học ở đây không phải là học ở trường nha các bạn, mà là học ở đời. Học bằng cách đọc sách, xem bài giảng trên YouTube và nhất là quan sát cuộc sống. Nhìn đâu cũng có bài học các bạn ạ. Tôi lấy một cái ví dụ. Có một lần tôi đi mua sắm tại một siêu thị ở quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh. Tôi quên mang theo tiền mặt nên phải tìm một cái máy ATM để mà rút tiền. Bản thân tôi thì dùng ngân hàng của Vietcombank. Đấy, đến chỗ rút tiền thì có các máy ATM của các ngân hàng để san sát nhau đấy các bạn. Bao gồm ngân hàng Vietcombank, ngân hàng ANZ, ngân hàng VIPBank, ngân hàng Vietinbank. Đấy, nằm sát nhau. Và chắc có lẽ là Vietcombank ở Việt Nam khá là phổ biến và nhiều khách hàng hơn, nhiều người sử dụng, nên cái cây rút tiền ATM của họ có gần đến 20 người đang xếp hàng sử dụng đấy các bạn. Trong khi các cây ATM của những ngân hàng khác như là ANZ, VIPBank, Vietinbank nằm ngay bên cạnh lại trống trơn, chả ai thèm rút. Thế là tôi qua ngân hàng Vietinbank và rút tiền ngon lành, mặc dù tôi đang xài ngân hàng Vietcombank. Thì các bạn sẽ thấy thông điệp ở đây là cái gì? Nếu các bạn chịu học và bạn biết được thông tin rằng bạn sử dụng thẻ ngân hàng Vietcombank nhưng vẫn có thể rút được tiền trên các máy ATM của ngân hàng khác thì bạn đã không mất thời gian chờ hàng chục phút để mà rút tiền rồi, đúng không? Mà tôi sẽ nói rõ hơn với các bạn một cái điều, đó là rút tiền trên máy khác thì sẽ mất nhiều hơn chi phí, đó là 2.000 đồng. Nhưng mà mất 2.000 đồng và việc phải chờ đến 30 phút để rút tiền thì bạn chọn cái nào? Các bạn thấy là từ một cái việc nhỏ xíu như vậy mà chúng ta đã phải trả giá cho việc thiếu kiến thức, đó là phải chờ hàng chục phút. Thì thử hỏi, việc lớn hơn bạn sẽ phải trả giá đắt đến mức nào? Và các bạn biết là ngày nào tôi cũng nhận được những cái email than thở về chuyện kinh doanh thất bại và mắc nợ. Nghe riết nó ám ảnh luôn các bạn. Nguyên nhân vì sao họ mắc nợ giờ thì bạn đã hiểu rồi đó. Bởi vì họ không biết, họ không chịu học và họ không có kiến thức để làm những cái điều mà rủi ro cực kỳ, đó là kinh doanh. Hãy học mỗi ngày các bạn. Lỗi số 4 đó là có suy nghĩ là một phát là ăn ngay. Anh ơi, em bán hàng 1 tháng mà không ai mua. Đó là những cái tin nhắn thuộc dạng mà tôi tin chắc rằng cỡ nào sáng thức dậy chắc chắn cũng sẽ nhận được. Và đúng là như vậy bạn, ngày nào tôi cũng nhận được những cái câu hỏi kiểu như thế. Và tôi cũng phải thẳng thắn, bạn sẽ chẳng thể nào thành công ngay được đâu, dù bạn có hỏi câu hỏi đó hay không. Nhanh lắm là từ 3 đến 6 tháng, chẳng thể ngắn hơn được nữa các bạn ạ. Chẳng bao giờ có một cái việc mà làm một phát mà ăn ngay. Đó là ảo tưởng. Một cái cây trồng cả năm mới ra trái. Còn việc kinh doanh của bạn, bạn lại mong một tuần ra trái. Điều đó rất là vô lý. Mà theo bạn, trồng một cái cây ra trái và kinh doanh thành công thì cái nào khó hơn? Vậy mà bạn lại đòi hỏi cái khó hơn lại ra thành quả sớm hơn. Đó là điều vô cùng vô lý các bạn nha. Và cuối cùng, đó là điều cần tránh số 5. Đó là cái thói ghen ăn tức ở, tức là sự ganh tị đó các bạn. Những người này là những người
mà nhìn thấy kẻ khác thất bại thì được an ủi, nhưng nhìn thấy người khác thành công thì lại bị dao động một cách tiêu cực. Ví dụ nha, bạn và một đứa bạn thân của mình kinh doanh cùng một thời điểm mà giờ nó đã mua xe hơi, còn bạn thì vẫn chật vật, thì điều duy nhất bạn nên làm là cái gì? Là ghen ăn tức ở hay là như thế nào? Điều duy nhất bạn nên làm với nó đó là chúc mừng đứa bạn của bạn. Nhưng mà nhiều người lại làm ngược lại, họ nhìn thành công của người khác và tự tạo cho mình một bức tường. Họ, một là thấy mặc cảm trong thành công của người khác, hai là ganh ghét, và cả hai cảm xúc này sẽ đều là cảm xúc rất là tệ hại các bạn ạ. Nó không giúp các bạn tiến lên được. Nếu tôi là bạn và bạn thân của tôi đã có những thành công trong kinh doanh của anh ta, trong khi tôi vẫn còn đi xe buýt, thì tôi sẽ lập tức nhấc máy và gọi cho nó: ê mày, cà phê chơi, dạo này làm ăn ngon quá, quên bạn bè hả mày? Kiểu thế. Rồi hai người sẽ trao đổi qua lại, bởi vì bạn thân mà các bạn, nói bằng một cái ngôn ngữ rất là thân thuộc và giỡn giỡn như vậy đó. Cuối cùng thì tôi sẽ nói nè: nói chứ, nhìn mày làm ăn được, tao mừng cho mày thiệt, nhưng mà nhìn mày ngon lành riết tao bèo nhèo quá, thành ra chắc là nhiều cái tao còn thiếu. Mày rảnh không? Cà phê cho tao mấy lời khuyên, góp ý tao giùm cái. Thì các bạn thấy là bạn thân mà nghe câu đó thì ai mà nỡ bỏ rơi các bạn. Thành ra hãy nhớ nha, cái thói ghen ăn tức ở, ganh ghét, hay còn dùng một cái từ vui vẻ đó là gato, sẽ chỉ làm cho các bạn lún sâu hơn mà thôi.